tiền rồi con ạ. Hết tiền rồi. Bông chóng mặt không? Chóng mặt. Không chóng mặt. Anh không chóng mặt, anh chơi cái gì nữa? Chơi gì nữa? Nino, Nino. Wow. Máy bay đã chuẩn bị hạ cánh, đề nghị quý khách giữ thật dây an toàn. Xuống xe, tháo dây an toàn. Đúng rồi, đi xuống thôi. Ok. Bông hình như nó chịu được chóng mặt hơn.